Năm 1989, tại Argentina đã xảy ra một vụ án kinh hoàng, rúng động người dân khắp vùng. Nó đáng sợ tới nỗi, báo chí truyền thông địa phương còn đặt riêng cho nó một cái tên là vụ án Hắc Mamba. Thời điểm đó, người ta tìm thấy hai cô gái trẻ xấu số là Irma Giron, 22 tuổi, và Gloria Fernandez, 15 tuổi, đã không còn dấu hiệu sự sống trong phòng tắm của một căn hộ. Thậm chí, thân thể của hai cô gái còn không được nguyên vẹn vì đang trong tình trạng phân hủy nặng. Những người có chuyên môn cho rằng có lẽ họ đã ở trong phòng tắm hơn 1 tháng. Tuy nhiên, sự thật là họ mới chỉ ở đó 3 ngày và trước đó thì cả hai cô gái vẫn còn sống. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi vụ án ngày hôm nay nhé. Câu chuyện mở đầu vào ngày 30 tháng 4 năm 1989. Một ngôi nhà tại phố Melo vang vọng tiếng chuông cửa. Tuy nhiên, bà chủ nhà không hề để ý tới điều đó. Sự chú ý của bà tập trung hoàn toàn vào chiếc TV đang phát sóng bài phát biểu của Bộ trưởng Tài chính Argentina lúc bấy giờ. Người đang nói về tỷ giá hối đoái thả trôi của đồng nội tệ hay về việc tăng giá điện. Vào thời điểm này, nền kinh tế của đất nước Argentina thực sự đang trong tình trạng hỗn loạn. Phải tới sau khi bài phát biểu của vị bộ trưởng kết thúc, bà chủ nhà mới đứng dậy và ra mở cửa. Khi bà mở hé cửa, bà thấy Irma Giron, một cô gái 22 tuổi, người đã thuê căn hộ bên cạnh được vài tháng. Hóa ra, Irma đến để xin bà chủ cho dùng nhờ điện thoại. Mọi người cần lưu ý rằng, vào thời điểm đó ở Argentina, không phải nhà nào cũng có điện thoại cố định. Vì lý do này, nhiều người sẽ phải đến nhà hàng xóm để xin sử dụng nhờ điện thoại. Vậy nên việc nhờ vả này thường chỉ xuất hiện khi có những trường hợp khẩn cấp. Ngày hôm đó, Irma đã nhờ bà chủ giúp đỡ để gọi bác sĩ đến nhà. Lúc ấy, em gái họ của cô là Gloria Fernandez, 15 tuổi, đang cần chăm sóc y tế khẩn cấp. Cô bé đang chơi ở nhà Irma và đột nhiên cảm thấy rất khó chịu. Tất nhiên, trong tình huống như vậy, không ai từ chối giúp đỡ Irma cả. Cô gái đã nhanh chóng gọi điện cho bác sĩ, rồi sau đó lịch sự chào tạm biệt bà chủ nhà và trở về căn hộ của mình. Mọi thứ diễn ra vô cùng bình thường. Bà chủ tiếp tục trở lại phòng khách xem TV mà không hề tưởng tượng được rằng chỉ sau đó vài ngày, bà sẽ không bao giờ thấy cô gái ấy nữa. Buổi sáng 3 ngày sau đó, đồn cảnh sát ở thành phố Florida, Argentina nhận được một cuộc gọi đáng lo ngại. Người gọi đến chính là bà chủ nhà. Bà nói với cảnh sát rằng từ căn hộ mà Irma thuê có một mùi vô cùng khó chịu đang bốc ra. Nhận thấy sự bất thường, cảnh sát nhanh chóng có mặt tại địa điểm mà bà chủ cung cấp. Sau khi tiếp cận và mở được cửa nhà, họ đã ngửi thấy một mùi hôi thối nồng nặc. Sau khi kiểm tra căn hộ, các sĩ quan cảnh sát phát hiện ra nguồn gốc mùi hôi, đó chính là từ cơ thể không còn sự sống của hai cô gái trẻ. Ngay lập tức, cảnh sát đã báo cáo mọi thứ họ tìm thấy lên cấp trên và liên lạc cho cảnh sát trưởng Benitez. Sau khi nhận thông tin, vị cảnh sát này cũng chuyển thông tin cho thẩm phán hình sự Raúl Casal để huy động các công tố viên và dễ dàng nhận chỉ đạo cho quá trình điều tra. Nhận được cuộc gọi, thẩm phán vội vàng kết thúc bữa trưa và lên đường đến địa chỉ số 3354 phố Melo. Lúc này, ông không thể ngờ rằng mình sắp bị cuốn vào một trong những câu chuyện ly kỳ và bí ẩn nhất từ trước đến nay. Câu chuyện này đã khiến báo chí và dư luận căng thẳng trong nhiều tháng. Khi đến địa chỉ được cung cấp, ông thấy một nhóm người hiếu kỳ đứng gần hiện trường vụ án và thì thầm, bàn tán nhiều tin đồn khác nhau về những gì đã xảy ra trong một căn hộ. Họ thảo luận về những người sống trong các căn hộ xung quanh, về sự hiện diện của một lượng lớn cảnh sát và mùi hôi thối nồng nặc vẫn bốc ra từ căn hộ đó. Căn hộ nơi các nạn nhân được tìm thấy nằm ở phía sau của tòa nhà. Nó có một số phòng ngủ, một phòng khách, nhà bếp nhỏ, phòng tắm và sân trong. Các nạn nhân được tìm thấy là ở trong phòng tắm. Cảnh tượng thực sự kinh hoàng. Hai cô gái trẻ nằm trong bồn tắm. Một người là Irma và người kia là Gloria. Như các bạn đã biết, chỉ vài ngày trước, Irma đã đến nhà hàng xóm để gọi bác sĩ cho Gloria vì cô bé dường như bị sốt. Khi được tìm thấy, Irma chỉ mặc áo len và đồ lót,
trong khi Gloria hoàn toàn không có mảnh vải nào trên người. Cơ thể của các cô gái ở trong tình trạng đang phân hủy. Hơn nữa, các mảnh da đã thối rữa của các nạn nhân đều nổi lềnh bềnh trong nước bẩn. Trong nhiều năm làm việc với các vụ án khác nhau, thẩm phán Harun Kachan đã chứng kiến đủ loại cảnh tượng, nhưng có lẽ đây là lần đầu tiên ông thấy điều này. Trước tiên, ông kinh ngạc vì mức độ phân hủy nhanh đến bất ngờ. Dường như hai cô gái đã nằm trong căn hộ hơn 1 tháng thay vì 3 ngày như thông tin ông được nghe. Bởi tình trạng tồi tệ đến mức, khi đội pháp y cố gắng đưa hai nạn nhân ra khỏi bồn tắm, cơ thể đã bắt đầu tan rã. Vậy làm thế nào để tin được rằng 3 ngày trước, các cô gái đã được nhìn thấy vẫn còn sống và khỏe mạnh? Bà chủ nhà cho biết đã nhìn thấy Ima 3 ngày trước, vào lúc cô đến xin bà cho mượn điện thoại. Cha mẹ của Gloria cũng đã xác nhận con gái họ đã rời khỏi nhà vào cùng ngày để qua chơi với chị họ Ima. Sau đó, cảnh sát liên hệ với vị bác sĩ đã đến thăm khám một trong hai cô gái vài ngày trước đó. Bác sĩ Arnoldo Brescia đã không ngần ngại đưa ra lời khai của mình cho cảnh sát. Bác sĩ Arnoldo cho biết, ông thực sự đã đến khám và phát hiện một vài biểu hiện sốt cao ở cô gái nhỏ tuổi hơn. Do đó, ông đã kê cho cô ấy một số loại thuốc. Một loại là thuốc hạ sốt và một loại khác là thuốc giảm đau. Nói chung, ngày hôm đó không có gì đặc biệt. Ngoài ra, bác sĩ Arnoldo còn khuyên Gloria nên tắm nước lạnh để hạ sốt. Sau quá trình điều tra ban đầu, không có gì lạ hay bất thường trong bất kỳ lời khai nào của những người được hỏi. Có lẽ vì vậy mà thẩm phán càng thêm bối rối. Ông ngay lập tức cảm thấy rằng vụ án này sẽ là một trong những vụ án khó khăn nhất trong sự nghiệp của mình. Các chuyên gia pháp y khi trao đổi với truyền thông cũng quan tâm đến sự bí ẩn của vụ án này. Theo các chuyên gia, ngay cả trong những trường hợp vớt nạn nhân từ sông hồ lên, cơ thể họ cũng không ở trong tình trạng khủng khiếp như vậy. Đặc biệt là mọi người đều ngạc nhiên khi các nạn nhân được tìm thấy nằm trong bồn tắm. Không rõ là có ai đã đặt họ vào hay họ tự nguyện vào trong đó. Theo thông tin cảnh sát có được, đây là lần đầu tiên Gloria quyết định ở lại qua đêm với chị họ Ima. Hóa ra, họ đã có lời hứa cùng nhau làm những món quà lưu niệm cho một đám cưới sắp tới mà cả hai chị em đều được mời. Tại hiện trường, cảnh sát cũng không nhận thấy có dấu hiệu bị cậy cửa chính hay cửa sổ căn hộ và cũng không tìm thấy dấu vết tác động vật lý rõ ràng nào trên cơ thể các cô gái. Hoàn cảnh này đã thúc đẩy giới truyền thông tung ra nhiều giả thuyết khác nhau về những gì có thể đã xảy ra. Một số nguồn tin cho rằng các nạn nhân có quan hệ tình cảm với nhau, bất chấp mối quan hệ họ hàng. Trong khi những người khác tin rằng họ đã cố tình rời khỏi cuộc sống do những vấn đề mà họ gặp phải. Vài ngày sau, thẩm phán Harun Kachan đã ra lệnh khám nghiệm pháp y sơ bộ. Tuy nhiên, điều này đã không diễn ra suôn sẻ như mong đợi. Cơ thể đang phân hủy đồng nghĩa với việc một số bộ phận có thể là nơi chứa đựng các bằng chứng đã bị mất hoàn toàn. Vì vậy kết quả khám nghiệm không giúp ích gì cho cuộc điều tra. Thậm chí, trong quá trình giám định, không hề phát hiện thấy vết thương do dao đâm hay súng bắn. Cũng không tìm thấy dấu vết của bất kỳ hình thức tấn công nào khác. Ngoài ra, các giả thuyết như ngộ độc thực phẩm hoặc điện giật cũng đã được kiểm tra, nhưng chúng không được xác nhận. Nói cách khác, hoàn toàn không có manh mối mới nào xuất hiện. Do đó, các điều tra viên quyết định kiểm tra bạn trai của Ima. Đó là một bác sĩ thú y 30 tuổi. Từ đây họ được biết, cả hai không có quan hệ chính thức mà chỉ là vụng trộm. Chàng trai này đã kết hôn từ lâu. Thế nhưng, bất chấp mối quan hệ gần gũi với Ima, anh ta thậm chí còn không có chìa khóa căn hộ của cô. Lần này, thẩm phán Harun Kachan đã đích thân nói chuyện với anh ta. Cuộc trò chuyện diễn ra khá căng thẳng. Khi đó, chàng trai này là nghi phạm duy nhất trong vụ án. Tuy nhiên, anh ta lại tỏ ra khá tự tin và không giấu giếm kể về mọi thứ mình biết. Anh ta thực sự khẳng định rằng mình đã kết hôn và đã lừa dối vợ trong một thời gian dài. Ngoài ra, anh ta cũng xác nhận mình là nhân viên của một phòng khám thú y. Cuộc thẩm vấn kết thúc và không khai thác được gì, ngoại trừ việc ngoại tình. Nói cách khác, mọi khúc mắc vẫn chưa được giải đáp. Sau đó,
một trong những chuyên gia pháp y đã đưa ra một giả thuyết rất kỳ lạ. Điều này được khám phá sau 1 tháng rưỡi kể từ khi vụ án của 2 cô gái trẻ được phát hiện. Chuyên gia Andres Barriocano làm việc tại cơ quan pháp y của cảnh sát liên bang Argentina cho rằng các nạn nhân có thể đã bị đầu độc bởi nọc độc của một loài rắn có tên hắc mamba. Đáng ngạc nhiên là vào thời điểm đó, trên thế giới chỉ ghi nhận một số ít trường hợp tội phạm thực sự sử dụng nọc độc của loài rắn này. Bản thân loài rắn này cực kỳ độc. Nó sống ở một số vùng đặc biệt khô cằn. Chiều dài của nó thường đạt tới vài mét. Màu da của hắc mamba cũng khác nhau. Có trường hợp chúng sẽ có màu xám, nhưng có trường hợp khác, da của chúng lại là màu nâu sẫm. Loài rắn hắc mamba có tên gọi như vậy không phải do màu sắc trên da, mà là do màu sắc vòm miệng của nó. Nó có màu đen và trông giống như vòm miệng của một số loài chó. Theo chuyên gia pháp y Andres, nọc độc của loài rắn này không chỉ có thể nhanh chóng tước đi mạng sống của sinh vật sống, mà còn đẩy nhanh quá trình phân hủy cơ thể của sinh vật đó. Điều quan trọng là quá trình phân hủy này nhanh đến mức có thể khiến mọi người suy nghĩ rằng nạn nhân đã ra đi sớm hơn nhiều so với thời điểm mất mạng thực tế. Mặt khác, chuyên gia pháp y nhấn mạnh rằng trên thế giới, việc sử dụng nọc độc của loài rắn này là cực kỳ hiếm. Tuy nhiên, đến thời điểm này, tất cả các hướng điều tra đã đi vào ngõ cụt và đội điều tra quyết định tập trung vào giả thuyết có phần khó tin này. Thậm chí, thẩm phán còn thực sự thấy giả thuyết này hợp lý. Tuy Haroun Kashan nhận thức rõ rằng khả năng các cô gái mất mạng do nọc độc của một loài rắn hiếm như vậy là cực kỳ nhỏ. Hơn nữa, ông cũng chưa bao giờ nhìn thấy bất kỳ con hắc mamba nào bò tự do trên đường phố. Tuy nhiên, có thể đã có người mang con rắn đến. Điều gì sẽ xảy ra nếu nó được mang đến bởi một người làm việc trong phòng khám thú y? Chính bởi vậy, giả thuyết được hình thành như sau. Người bạn trai 30 tuổi của Ima, một nhân viên của phòng khám thú y, có thể nhờ nghề nghiệp của mình đã có cách bắt được loài rắn này. Hoặc có thể có một khách hàng nào đó của phòng khám đã mang con rắn đến để khám bệnh. Tiếp theo, bằng khả năng chuyên môn và sự hiểu biết của một người bác sĩ, anh ta đã có cơ hội chiết xuất một lượng nhỏ nọc độc và cho vào lọ đựng đã chuẩn bị sẵn. Sau đó, anh ta cho chất độc vào ống tiêm và mang theo khi đến gặp người tình. Có thể, giữa anh ta và Ima đã xảy ra cãi vã xung đột, hoặc đơn giản là vì anh ta muốn kết thúc mối tình ngoài luồng này. Theo các thám tử, khi anh ta đột nhập vào căn hộ của Ima mà không để lại bất kỳ dấu vết nào, có lẽ anh ta tin rằng sẽ tận dụng thời cơ thích hợp và chỉ cần tiêm thuốc độc cho cô ấy là xong. Tuy nhiên, dường như anh ta không ngờ rằng mình sẽ gặp người em họ của Ima trong căn hộ. Và vì thế, Gloria đã trở thành nhân chứng bất đắc dĩ của tội ác. Tình huống này có thể đã buộc kẻ thủ ác phải ra tay với cả hai cô gái. Ngay khi giả thuyết này được đưa ra, đội điều tra ngay lập tức đến khám xét diện rộng tại phòng khám thú y của nghi phạm theo lệnh của thẩm phán Haroun Kashan. Họ lục soát mọi ngóc ngách cũng như xem xét sổ đăng ký khách hàng để xác định những con vật nào đã được điều trị gần đây. Đồng thời, lúc đó thẩm phán đã ra lệnh bắt giữ nghi phạm. Ngày hôm sau, thông tin về các hoạt động điều tra tại phòng khám cũng như các chi tiết khác của vụ án đã bị rò rỉ với giới truyền thông. Kết quả là một sự náo động đã nổ ra trên các phương tiện truyền thông. Các tờ báo bắt đầu xuất hiện nhiều tiêu đề khác nhau đề cập đến loài rắn độc này. Nhiều chuyên gia cũng bắt đầu xuất hiện trên truyền hình. Họ liên tục thảo luận về các tình tiết của vụ án mạng gây chấn động và đưa ra nhiều bình luận khác nhau về hành vi của hắc mamba. Công chúng thực sự lo lắng về khả năng con rắn đã tẩu thoát và có thể đã xâm nhập vào căn hộ của họ. Người dân không hiểu làm thế nào mà loài rắn này lại có thể xuất hiện trong thành phố, và quan trọng nhất là làm thế nào nó lại vào được căn hộ của các nạn nhân. Tin tức lan truyền nhanh chóng đã khiến cảnh sát không thể bắt giữ người tình của Ima. Anh ta đã biến mất sau khi thấy mình bị đưa vào diện tình nghi. Ngay sau đó, nghi phạm bị truy nã trên toàn quốc và đồng thời được liệt vào danh sách mất tích. Bên cạnh đó, thẩm phán Haroun Kashan vẫn không muốn dừng lại ở đó. Ông đã ra lệnh khám nghiệm pháp y lần thứ 2. Lần này,
các chuyên gia pháp y đã tập trung sự chú ý vào việc xác định dấu vết của nọc rắn. Cuộc giám định này được thực hiện bởi cơ quan điều tra kỹ thuật đặc biệt của cảnh sát Buenos Aires. Trước tiên, họ bắt đầu kiểm tra với từng cơ quan riêng biệt của nạn nhân. Trong quá trình làm việc, họ phát hiện ra rằng một số bộ phận của các cô gái đã biến mất vào thời điểm này. Trong số những phần cơ thể không rõ tung tích, có phổi, thận, ruột và tim. Bằng cách nào đó, tất cả chúng đã biến mất một cách bí ẩn khỏi nhà xác ở thành phố La Plata. Các thám tử điều tra vụ án đã ra lệnh khám xét từng tủ lạnh của các nhà xác để tìm kiếm các cơ quan nội tạng bị mất tích. Tuy nhiên, chúng vẫn không được tìm thấy. Xét đến tình trạng lộn xộn đang diễn ra ở nơi này, việc mất mát thứ gì đó có lẽ là chuyện bình thường. Tuy nhiên, sự cẩu thả trong khâu bảo quản vẫn được coi là không thể tha thứ. Hơn nữa, chính trái tim của nạn nhân mới có thể hé lộ bí mật và chỉ ra rằng độc tố có tồn tại trong cơ thể người đã khuất hay không. Đến lúc này, dường như vụ án không có hy vọng được làm sáng tỏ. Khi các phần cơ thể của nạn nhân bị mất tích, các điều tra viên quyết định kiểm tra lại hiện trường vụ án, với mong muốn sẽ tìm thêm được điều gì đó. Căn hộ lúc này vẫn bị niêm phong suốt thời gian qua. Dấu vết niêm phong trên cửa ra vào và cửa sổ vẫn còn nguyên vẹn. Điều này có nghĩa là không ai đến hiện trường vụ án kể từ đó. Thế nhưng thật bất ngờ, trong chiếc bồn tắm, nơi trước đó các nạn nhân được tìm thấy, lại có nước. Ngoài ra, trong bồn tắm còn có những mảnh da nhỏ của các nạn nhân. Làm sao điều này có thể xảy ra nếu cảnh sát đã xả hết nước ngay sau khi đưa các cô gái ra ngoài? Hơn nữa, bản thân chiếc bồn tắm đã được khử trùng nhiều lần. Vậy tại sao nó lại đầy nước trở lại? Tình huống này đã đặt nghi vấn mạnh mẽ đối với các điều tra viên cảnh sát và chuyên gia pháp y. Họ cố gắng tìm ra lời giải thích cho tất cả những điều này và cho rằng một vật thể nào đó đã làm tắc cống. Và đó là lý do tại sao nước không thoát hết. Lời giải thích này mặc dù có vẻ hợp lý nhưng không thể là sự thật. Đó là vì một số nhân viên đã tận mắt chứng kiến nước chảy đi theo đường thoát nước xuống cống. Vậy rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra trong vụ án đầy nghịch lý này? Gần như mỗi ngày lại xuất hiện một bí ẩn mới không thể giải đáp. Ngay cả những sĩ quan cảnh sát dày dặn kinh nghiệm nhất cũng chưa từng gặp phải trường hợp nào như vậy trong suốt thời gian dài theo nghề. Hơn nữa, bản thân cuộc điều tra đã khiến hầu hết các nhân viên liên quan đến quá trình này cảm thấy chán nản. Thẩm phán Raúl Casal cũng dần cảm thấy mệt mỏi. Có lẽ, chính hoàn cảnh này đã khiến Raúl Casal quyết định thay thế một số chuyên gia pháp y trước đó và bổ nhiệm một nhóm chuyên gia mới. Biện pháp này nhằm mang lại một luồng sinh khí mới cho tất cả các hoạt động điều tra liên quan đến vụ án. Nhóm chuyên gia mới đã nhanh chóng bắt tay vào công việc và bắt đầu nghiên cứu các mẫu xương được lấy từ cơ thể của hai nạn nhân. Chẳng bao lâu sau, nhóm chuyên gia này đã tiến gần hơn đến việc giải đáp vụ án bất thường nhất trong lịch sử đất nước. Họ không chỉ đưa ra những phỏng đoán mới, mà còn đưa ra một lý thuyết dựa trên nhiều bằng chứng khác nhau. Mọi thứ hóa ra lại đơn giản đến mức khó tin. Họ tuyên bố rằng cả hai cô gái đã mất mạng vì ngộ độc khí carbon monoxide. Để chứng minh cho giả thuyết này, họ đã cung cấp kết quả nghiên cứu hài cốt của các nạn nhân. Trong đó phát hiện thấy dấu vết của hợp chất bền vững giữa hemoglobin và carbon monoxide. Lượng carbon monoxide dư thừa trong cơ thể con người dẫn đến tình trạng thiếu oxy. Hậu quả là họ qua đời. Hóa ra hung thủ ở ngay hiện trường của vụ án. Không ai nhìn thấy hắn, hoặc đơn giản là không ai chú ý đến hắn. Đó là một chiếc bếp ga nhỏ, do một số lý do nào đó đã được đặt trong phòng tắm. Có vẻ những điều tra viên đầu tiên đến hiện trường vụ án đã rút dây bếp ga khỏi ổ cắm. Khi các nhân viên thực thi pháp luật còn lại, bao gồm cả thẩm phán Raúl Casal, đến căn hộ của nạn nhân, chiếc bếp đơn giản là không thu hút sự chú ý của họ. Vào thời điểm này, nó đã bị tắt. Rất có thể ngày hôm đó, Gloria cảm thấy không khỏe, nhưng cả cô và chị họ Ima đều không ngờ rằng nguyên nhân khiến cô cảm thấy như vậy là do chiếc bếp bị rò rỉ khí ga. Tuy các cô gái đã gọi bác sĩ, nhưng ông ấy cũng không nhận thấy dấu hiệu ngộ độc khí ga. Ông chỉ kê đơn thuốc hạ sốt
và khuyên Gloria nên tắm nước lạnh để hạ nhiệt độ cơ thể. Kết luận rằng Gloria đã nghe theo lời khuyên của bác sĩ và vào bồn tắm nước lạnh. Đồng thời rất có thể cô đã đóng cửa lại. Vài phút sau, cô gái bất tỉnh và qua đời. Và có lẽ Emma thấy cô bé ở trong đó quá lâu nên đã quyết định vào phòng tắm kiểm tra. Vào thời điểm đó, nồng độ khí ga trong căn phòng nhỏ này đã đạt đến mức khiến Emma ngay lập tức bất tỉnh và ngã xuống nước. Đây cũng là kết luận giải thích được vì sao một nạn nhân ở trong nước hoàn toàn không mặc đồ, trong khi cô gái kia thì không. Có vẻ như bí ẩn chính đã được giải đáp thành công. Giờ chỉ còn phải giải quyết điều bất thường còn lại. Tại sao cơ thể các nạn nhân lại được tìm thấy trong tình trạng phân hủy nặng nề như vậy? Tình huống này cũng có thể được quy cho tác động của chiếc bếp ga bị hỏng. Cơ thể của hai cô gái nằm trong nước, còn thiết bị vẫn tỏa nhiệt suốt thời gian đó. Thêm vào đó là phòng tắm đầy hơi nước. Kết quả là sự kết hợp của những yếu tố này đã đẩy nhanh quá trình phân hủy. Điều đó khiến cả hai bị thối rữa nhanh chóng chỉ trong vài ngày. Khi nhận được nhiều bằng chứng ủng hộ giả thuyết ngộ độc khí carbon monoxide, thẩm phán Kashan đã ra lệnh khép lại vụ án càng sớm càng tốt. Kết quả là công chúng cuối cùng cũng đã nhận được câu trả lời. Khi nghe thấy phiên bản dường như hợp lý nhất, chỉ ra nguyên nhân là do ngộ độc khí carbon monoxide. Ngay sau đó, sự quan tâm của dư luận đối với vụ án này đã lắng xuống. Sau 30 năm, trong cuộc trò chuyện với báo chí, thẩm phán Haun Kashan thừa nhận rằng ông muốn thoát khỏi vụ án này càng sớm càng tốt. Ông ấy thực sự bị choáng ngợp bởi những thất bại trong cuộc điều tra. Hơn nữa, các đại diện của nhiều phương tiện truyền thông khác nhau đã theo đuổi ông khắp nơi. Có lẽ chính vì vậy mà ông ấy dễ dàng chấp nhận kết luận về phiên bản ngộ độc khí carbon monoxide và công nhận đó là giả thuyết hợp lý duy nhất. Tuy nhiên, ông ấy cũng chia sẻ rằng ông không hoàn toàn chắc chắn rằng kết luận này có thực sự giải thích được tất cả những sự kiện đã xảy ra với các cô gái hay không. Thật đáng ngạc nhiên, chỉ vì sự cẩu thả trong quá trình điều tra đã dẫn đến hàng loạt những hệ lụy và tốn kém sau đó. Đầu tiên là việc những viên cảnh sát đến hiện trường sớm nhất đã không chú ý đến chiếc bếp ga. Do đó, loại trừ khả năng phát hiện ra sự cố của nó. Sai lầm thứ hai liên quan đến việc chính những nhân viên đó đã không ghi trong báo cáo thông tin rằng họ đã rút dây bếp ga ra khỏi ổ cắm, dẫn đến sai sót trong suy luận. Một sai lầm nữa là nhóm chuyên gia pháp y đầu tiên đã không nghĩ đến việc phân tích xương của nạn nhân. Tuy nhiên, có những điểm khác cần được làm rõ. Điểm đầu tiên liên quan đến việc các cơ quan nội tạng của nạn nhân biến mất không dấu vết khỏi nhà xác. Theo một số sĩ quan cảnh sát, các nhân viên nhà xác đã lấy các cơ quan ra khỏi cơ thể nạn nhân và đặt chúng vào thùng chứa đặc biệt, nhưng không đổ dung dịch bảo quản cần thiết vào đó. Sau đó, họ cho rằng chúng bị mang ra sân vì nơi này không có đủ chỗ chứa. Kết quả là những con chó hoang có thể đã đến và ăn các phần cơ thể còn lại của nạn nhân. Phiên bản này nghe có vẻ kỳ quặc, nhưng chính nó đã được sử dụng làm cơ sở trong cuộc điều tra nội bộ về vụ việc này. Một điểm nữa liên quan đến chiếc bồn tắm. Vì sao sau một thời gian nó lại đầy nước? Rõ ràng, vòi trong phòng tắm bị hỏng và nước cứ chảy ra từ đó. Các mảnh cơ thể của hai cô gái đã trôi vào đường thoát nước khiến cống bị tắc. Vậy nên mặc dù nước chảy rất chậm nhưng vẫn làm đầy bồn tắm. Cho đến nay, đó là tất cả những thông tin được công bố về vụ án đầy bí ẩn xảy ra ở Argentina vào năm 1989. Sau 30 năm, thẩm phán Haun Kashan vẫn còn nghi ngờ về lời giải thích cho vụ việc này. Còn các bạn nghĩ sao về vụ án ngày hôm nay? Hãy chia sẻ những suy nghĩ trong phần bình luận nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án tiếp theo trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.